Hello hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với airshop.vn. Đây là chiếc iPhone 13 Pro của mình và nó là hàng real cho các bạn, là hàng xịn, có App Store nhưng không phải là hàng iPhone có thẻ nhớ hay là CS Play. Tuy nhiên ở đây mình đang có một cái Zalo và hai cái Zalo, và đây mình đang có một tài khoản Zalo và hai cái tài khoản Zalo đang sử dụng trên chiếc iPhone này. Và sau đây là cách làm. Đầu tiên các bạn cài cho mình cái app AdSense Bunford Assistant này về cái iPhone của các bạn trước. Cách cài cái app Bunford Assistant này, các bạn lên YouTube tìm cái channel của Airshop. Bên mình có làm một cái video hướng dẫn chi tiết cách cài cái app này trên kênh của tụi mình. Các bạn vô đấy và tham khảo ha. Sau khi các bạn cài xong cái app Bunford này, các bạn tải cho mình cái file IPA của ứng dụng mà các bạn cần thêm. Và sau đây là cách lấy file IPA của mọi ứng dụng trên App Store về iPhone của các bạn một cách đơn giản nhất. Đầu tiên các bạn vào Safari và truy cập cho mình trang web Drip.day. Các bạn tạo cho mình một cái tài khoản. Các bạn có thể dùng tên và email tùy ý, có thể dùng luôn cái email ảo để tạo cái này vì nó sẽ không cần phải xác minh. Sau khi các bạn tạo tài khoản xong, các bạn thoát ra và vào trong App Store. Các bạn tìm cái ứng dụng mà các bạn muốn cài, ví như là Zalo. Và các bạn bấm vào nút chia sẻ. Chọn cái dòng sao chép liên kết. Các bạn quay lại Safari và dán cái liên kết vừa sao chép vào trong cái ô tìm kiếm này. Và bấm vào File App. Nó hiện ra cái ứng dụng mà bạn cần cài, các bạn nhấp vô. Và chọn Download. Các bạn chọn một phần Download màu xanh miễn phí bên cạnh. Đợi nó xác minh ha. Các bạn ấn vào đây để load. Và bấm tải về. Sau khi các bạn tải xong, các bạn mở cái Bunford Assistant lên và chọn cho mình cái dòng đầu tiên là IPA Signature. Các bạn bấm vào cái dấu cộng ở trên nhỏ trên, chọn Import và tìm đến cái file IPA mà các bạn vừa tải xong. Nhập. Các bạn nhấp vào cái file IPA và chọn cho mình cái dòng đầu tiên để nhập vào kho ứng dụng. Nó sẽ chuyển qua cái tab Application. Các bạn nhấp vào cái ứng dụng và chọn cho mình cái dòng đầu tiên là Sync. Rồi các bạn bấm Sync Now. Sau khi các bạn sync thành công, các bạn bấm vào cái nút to install. Nó sẽ chuyển qua cái tab thứ ba, các bạn nhấp vào ứng dụng và chọn cho mình cái dòng đầu tiên là cài đặt với VPN và Wi-Fi. Ứng dụng đang được cài đặt. Sau khi cài xong, các bạn quay lại màn hình chính. Đó, các bạn thấy ứng dụng đã được cài đặt rồi này. Bây giờ các bạn chỉ việc mở lên mà sử dụng thôi. Ngoài ứng dụng Zalo ra thì các bạn có thể cài thêm TikTok, Facebook, YouTube hay là bất kỳ ứng dụng nào mà các bạn muốn bằng cái cách vừa rồi ha. Và xin cảm ơn các bạn. Nếu các bạn thấy hay và bổ ích thì xin cho mình một like, một share và một đăng ký kênh. Chúc các bạn thành công.